I haven't got enough money to buy a new game anyway, right? Let's go and watch the film. Let's go and watch the films. Let's go and watch a film. Right? Let's go and watch a film. Okay, we can go skateboarding anytime. Okay, we can go skateboarding anytime. Okay, so in the end, what do the boy agree on? So they agree about watching a film. Chúng ta cùng xem lại các cái câu này nhá. So we've got 3 hours. Chúng ta có 3 giờ rảnh rỗi đúng không? Shall we go skateboarding in the park? Chúng ta có nên đi trượt patin trượt ván ở trong công viên không, đúng không ạ? Cậu nghĩ như thế nào? Có cái gì đây? Có bộ phim về không gian mới nhất mà có vẻ là tốt ổn đấy, và cũng có một cái cửa hàng computer game mới đúng không ạ? Mới mở cửa. Ok, A đi. B, ok. A này, A nói gì đấy? Tớ không đủ tiền để mua một cái trò chơi chơi game mới đúng không ạ? Vậy bạn B đề xuất là vậy chúng ta hãy cùng đi xem một bộ phim đúng không ạ? A nói là ok. Chúng ta có thể đi trượt ván bất cứ lúc nào. Đó. Alright, now number 7. Look at number 7, please. Seven. What has the girl lost? Can I help you? You look worried. Is everything all right? Well, I was in the playground about 10 minutes ago with my friends, and I got a call on my mobile phone. I had to get a pen out of my bag to write something down, and I think my purse fell out. I can't find it now. Do you know if anyone has handed it in? You know you're not supposed to bring phones to school. Anyway, let me go and check. What color is it? Alright. So what has the girl lost? Right, cô bé đã bị mất cái gì? Để chúng ta sẽ cùng viết về cô bé này nhé. Again. Can I help you? You look worried. Is everything all right? Is everything alright? Alright mean okay, right? Is everything alright? Mọi thứ ổn chứ? Đúng không? Everything alright. Well, I was in the playground. Well, I was in the playground About 10 minutes ago. about 10 minutes ago. About 10 minutes ago. So this is a man, right? And this is the girl. Okay? With my friends, and I got a 10 minutes ago with my friend. And I call on my mobile phone. And I got a call on my mobile phone. I got a call on my mobile phone. I had to get a pen out of my bag to... I had to get my pen out of my bag. write something down. To write something down. To write something down. And I think my purse fell out. And I think my purse fell out. I can't find it now. I can't find it now. I can't find it now. Do you know if anyone has handed it in? Do you know if anyone had handed it in? Do you know if anyone has handed it in? Handed it in, nộp về văn phòng hoặc là nộp đi cho ông ấy đúng không ạ? You know you're not supposed to bring phones to school. You know you're not supposed to bring phone. You know you're not supposed to bring phone to school. To bring
phone to schools. Anyway, let me go and check. Anyway, let me go and check. Dù sao thì anyway, let me go and check. What color is it? What color is it? Okay, so you got it. So in the end, the thing that the girl lost is the purse, right? Các bạn đọc lại nhé. Can I help you? You look worried. Trông em có vẻ rất là lo lắng đúng không ạ? Mọi thứ có ổn không? Is everything alright? Em đang ở trong cái sân chơi khoảng 10 phút về trước với bạn của mình và em có một cuộc gọi hỏi đúng không ạ? I got a call, có một cuộc gọi trên điện thoại di động. I had to get my pen out, tức là em phải lấy cái bút của mình ra khỏi cái túi của mình, out of my bag đó, to write something, để viết cái gì đó xuống, và em nghĩ là cái ví purse đúng không ạ? My purse fell out, là cái ví của em đã bị rơi ra ngoài và em không thể tìm được nó bây giờ. Do you know? Mà thầy có biết là có ai đó đã nộp nó không? Has handed it in. Hand in là nộp đúng không ạ? You know, em biết là em không được, you're not supposed, em không nên là đem điện thoại đến trường đúng không ạ? Dù sao này, anyway, dù sao hãy để thầy đi và kiểm tra. Nhưng mà là nó màu gì đúng không ạ? What color is it? So the last one is, regard the answer here is B, the purse for this one, right? The next we are going to part 2, question 8 to 13. That is the end of part 1. Okay, part 2. Everyone, please look at part 2. Now turn to part 2, questions 8 to 13. You will hear a radio interview with a teenage surfer called Abby Fielding. For each question, choose the correct answer, A, B, or C. You now have 45 seconds to look at the questions for part 2. Okay, now look, Abby first decided to go surfing when? First, okay, decided to go surfing. What did Abby discover when she started for surfing? What did she discover? 10. What did Abby say about surfing in the winter? Surfing in the winter. How did Abby feel about surfing in the enormous wave? Enormous wave is the keyword here. And 12. What advice did Abby give to teenager interested? The advice she gave, right, to teenager interested in surfing. And the last, what did Abby want to do next? Do next. Okay, so look back. Number 8 here. And look at the answer for number 8. Now we are ready to start. Listen carefully. You will hear the recording twice. Today, I'm talking to teenage surfer Abby Fielding. Abby, welcome. Tell us about how you started surfing. Well, my family have always loved going to our local beach, and my dad became keen on surfing. He wasn't very good, but he really wanted to show me how to do it, and my mum offered to buy me a board. I still wasn't keen, but then I started watching surfing competitions near home, and when I saw the standard of the surfers, I just felt I could do better. Very confident. How easy was it to get started? Well, it's free to practice, so once you've got the equipment. I went to the local surfing school for a bit too. But it can cost quite a lot to buy what you need. I was lent some boards before I bought one to see which type I liked best, and that was useful. So, do you go surfing all year round now? Yes, even in winter when it's cold. The sea is actually warmer than the land. I just wear the same wetsuit as I do in the summer, although sometimes I do add gloves. You'd be surprised how many people are out there surfing with me. And your biggest achievement was surfing an enormous wave. Oh, yeah. That kind of wave only comes along a couple of times a year. I borrowed a large board, as mine wasn't big enough, and I was nervous. The waves were a lot bigger than they looked from the beach.
People say it hurts if you fall off in those conditions, but I didn't have time to think about that. So, any advice for other teenagers taking up surfing? Well, you're never too young to start. Not on big waves, of course, in case you have to swim back to the beach. But in many places, you need to know how to surf whatever the waves are like, good and bad. And surfing schools are okay, but watching other surfers is just as useful, and practicing yourself, of course. So, you're still young. What next? Well, I'm going to miss the next big competition as I've injured my ankle, but my future's definitely in surfing, so I need to investigate what opportunities there are. There's a course in surfing science you can do at the university here, but I'm not sure that's the right path for me at the moment. Well, thank you, Abby. Okay. So have you heard them all? We turn back to page 67, and here, while we are listening to this, I will write for you to know exactly what you are listening to. Okay. Now listen again. Today, I'm talking to teenage surfer Abby Fielding. Abby, welcome. Tell us about how you started surfing. Okay, tell me about how you. I just write out the some key sentence. Okay, tell us about how you started surfing, right? Well, my family have always loved going to our local beach. My family always loved to go to. Her family, okay. Love to go to local beach. And my dad became keen on surfing. And my dad became keen on surfing. When you're keen on something, mean that you like it a lot, okay? Keen on surfing. He wasn't very good, but he really wanted He wasn't very good, okay? He wasn't very good. to show me how to do it. But he really wanted to show me how to do it, right? And my mum offered to buy me a board. My mom offered to buy me a board, right? I still wasn't keen. I still wasn't keen. I still wasn't keen. But then I started watching surfing competitions near home. But then I started watching the competition, right? The competition here means surfing competition near home or near her home, right? And when I saw the standard of the surfers, And I saw the standard of the surfers. When I saw the standard of the surfer, oh, can you hear well? See well too? The standard of the surfer. I just felt I could do better. I just felt I could do better, right? I just felt I could do better. Alright, so this one, what is the correct answer, everyone? Her dad offered to teach her. She decided to go surfing when her dad offered to teach her. She saw some local competition. Her mother gave her money for a surfboard. So the correct answer here, number 8 is B, right? Very confident. Very confident. How easy was it to get started? Well, it's free to practice, so once you've got the equipment. Okay. I went to the local surfing school for a bit too. Okay, the first one, you have to get the equipment. It got quite a lot to buy what you need, okay? And what she decided to do, she say, I went to the local surfing school, right? Local surfing school. But it can cost quite a lot to buy what you need. I was lent some boards before I bought one. Okay, and she say, I will lend some board before I bought one, okay? I will lend
some boards before I bought one. Cô ấy đi đến cái trường mà gọi là gì nhỉ, dạy lướt sóng ạ, và cô ấy được cho mượn một số các cái tấm ván đúng không ạ, trước khi cô ấy thực sự mua một cái đúng không ạ? To see which type I like best. Oh, to see what? To see which type I like best. Okay, to see which type I liked best. Okay. And that was useful. That word useful. That word useful. Thật sự rất là hữu ích khi cô ấy được sử dụng các cái loại ván khác nhau trước khi cô ấy thực sự mua một cái, bởi vì nó sẽ có thể tiêu tốn rất là nhiều tiền đúng không ạ, nếu mà mình cứ thử đúng không ạ? Okay, so what did Abby discover when she started surfing? Her local surfing school were expensive. She needed more equipment than she expected, or it was good trying different surfboard. Và câu trả lời của chúng ta là câu C đúng không ạ? Rất là tốt để chúng ta thử các cái loại ván khác nhau đúng không ạ? Okay, look at 10. So, do you go surfing all year round now? Yes, Do you go surfing all year round now? even in winter when it's cold. Even in winter when it's cold. So she went surfing even it's for winter, right? The sea is actually warmer than the land. The sea is actually warmer than the land, right? The sea is actually warmer than the land. Cô ấy nói gì nhỉ? Biển thì thực sự là ấm hơn so với đất liền đúng không ạ? I just wear the same wetsuit as I do in the summer. Okay, I just wear the same wetsuit, right? She said that I just wear the same wetsuit as I do in the summer. Do in the summer. Although sometimes I do add gloves. And although sometimes I do add gloves. Ở đây là sometimes là đôi khi là tôi cái gì nhỉ? Tôi có sử dụng thêm là gì nhỉ? I do add gloves là tôi có sử dụng thêm găng tay đúng không ạ? You'd be surprised how many people are out there surfing with me. Okay, you'd be surprised how many people are out there surfing with me. Bạn sẽ rất là ngạc nhiên là ở đó có rất là nhiều người đi lướt ván cùng với tôi đúng không ạ? Vậy câu số 10, bạn ấy nhận ra cái việc lướt ván ở vào mùa đông thì sẽ như thế nào đúng không ạ? The sea is warm enough where she lives, or she wears special suit for winter surfing, or the beaches is quite quiet then. Câu này thì câu 10 này các bạn nghĩ đáp án chính xác là đáp án gì ạ? Cô ấy nghĩ là biển thì ấm, đủ ấm nơi mà cô ấy sống, hay là cô ấy mặc một bộ trang phục đặc biệt cho cái việc lướt sóng vào mùa đông, hoặc là các bãi biển thì rất là yên tĩnh. Và đáp án của chúng ta ở đây chính là đáp án A đúng không? Cô ấy nói là sea is actually warmer than the land đúng không ạ? Và cô ấy chỉ mặc bộ trang phục bình thường như là mùa hè thôi. Đôi khi thì cô ấy có thêm khăn tay nữa đúng không ạ? Và có rất nhiều người cũng đi lướt ván cùng giống như cô ấy đúng không ạ? Nào, 11. And your biggest achievement was surfing an enormous wave. And your biggest achievement, cái thành tựu lớn nhất của cô ấy đấy là when surfing in the enormous wave đúng không ạ? The biggest achievement, okay, is to surf in the enormous waves. Okay, ở đây là cô ấy có thể lướt ở trong cái con sóng cực kỳ lớn đúng không ạ? Oh yeah, that kind of wave only comes along a couple of times a year. Okay, what? That kind of wave only comes along a couple of times a year. Tức là cái loại sóng đó đúng không ạ? Nó chỉ có 1 đến 2 lần một năm thôi đúng không ạ? That kind of wave only come along a couple of times, chỉ khoảng 2 lần đúng không ạ? Of time a years. I borrowed a large board as mine wasn't big enough. I borrowed a large board. Ở đây cô ấy đi mượn một cái tấm ván rất là to bởi vì cái của cô ấy không đủ lớn đúng không ạ? And I was nervous. I was nervous. Tôi rất là lo lắng đúng không ạ? I was nervous. The waves were a lot bigger than they looked from the beach.
The wave were a lot. The wave were a lot bigger than it looked on the beach. Than it looks, right? Or than they look from the beach. Đây là the waves than they look from the beach. Tức là khi mà mình nhìn từ bãi biển thì nó sẽ rất là nhỏ, đúng không ạ? Nhưng mà khi mà bạn ấy lướt thì trên đó thì bạn ấy thấy là nó lớn hơn rất nhiều so với cái cách mà nó được nhìn thấy ở trên bãi biển, đúng không ạ? People say it hurts if you fall off in those conditions. Okay, people say what? People say it hurt if you fall off. Fall off in those conditions, tức là mọi người nói là nó sẽ rất là đau, đúng không ạ? Khi mà bạn ngã trong cái tình huống đó. But I didn't have time to think about that. But I didn't have a time to think about that. Vậy trong trường hợp này thì bạn ấy cảm giác như thế nào khi mà lướt trên cái con sóng này? Disappointed, thất vọng bởi vì bạn ấy không có cái ván đúng thì sai, bởi vì bạn ấy có đi mượn, đúng không ạ? She borrowed. Worry at first about the side of the wave. Lúc đầu thì hơi bị lo lắng và cuối cùng scared about falling off her board, sợ ngã. Thế mọi người có nói là it hurt if you fall off in those conditions, tức là bạn có thể đau khi mà ngã trong cái tình huống đó, đúng không ạ? Nhưng mà bạn ấy không nghĩ về điều đó được. I didn't have a time to think about it, đúng không ạ? Vậy ở đây chúng ta sẽ chọn từ worried này bằng với từ nervous nhé, trong cái bài của chúng ta, đúng không ạ? Okay, and question 12, please turn to page 68. We do question 12. Okay. So, any advice for other teenagers taking up surfing? Okay, any advice for teenagers taking up surfing? Well, you're never too young to start. You're never too young to start, okay? You are never too young to start. Không bao giờ là quá trẻ để bắt đầu, đúng không ạ? Never too young to start. Not on big waves, of course, in case Not on big waves, of course. Và không phải trên cái con sóng lớn, đúng không ạ? you have to swim back to the beach. Oh, okay. In case you have to swim back to the beach. But in many places, you need to know how to surf whatever the waves are like, good and bad. And surfing schools are okay, but watching other surfers is just as useful, and practicing yourself, of course. Okay, so what do you hear? Rồi ở đây các bạn sẽ nghe đấy, bạn ấy đưa đi khá là nhiều, đúng không ạ? Bạn ấy đưa ra một số lời khuyên, ví dụ như bạn không bao giờ quá trẻ để bắt đầu này. Rồi thì là ở rất là nhiều nơi thì bạn you need to know how to surf and whatever waves are like. Rồi cái câu này cũng khá là quan trọng, đúng không ạ? You need to know how to surf whatever the waves are like. Ở đây tức là bạn cần phải biết lướt sóng dù cho là cái con sóng nó như thế nào, cái tình huống nó như thế nào, đúng không ạ? Good and bad, dù có là tốt hay là không, nó gọi là dễ hay là khó đấy. Good and bad, đúng không ạ? Surfing school are okay, và cũng như là watching the other surfer cũng là ok, đúng không ạ? Nhưng mà tốt nhất là bạn phải practice yourself. Quan trọng nhất là mình phải tự thực hành, đúng không ạ? Practicing yourself là quan trọng nhất. Bởi vì mình không thực hành thì mình cũng chỉ đi xem người khác thôi, đúng không ạ? Mãi mãi chỉ là đi xem người khác thôi. Okay, what advice did Abby give the teenagers interested in surfing or taking up was starting surfing? Don't start until you are a strong swimmer. Đừng bắt đầu cho đến khi bạn là một người bơi tốt, đúng không ạ? Câu này không hề phải, đúng không ạ? Find a good surfing teacher. Câu này cũng không mention, không đề cập. Learn to surf in different conditions. Chính xác, bởi vì hãy tập lướt sóng dù cho là cái con sóng nó có như thế nào, good or bad, đúng không ạ? Ok, chính là câu C. So, you're still young. What next? So, you're still young, what's next? Well, I'm going to miss the next big competition. I'm going to miss the next. What does she say? I'm going to miss. Tôi sẽ lỡ mất cái cuộc thi tiếp theo, đúng không ạ? The big competition. Why? As I've injured my ankle. As I've injured my ankle, right? Injured my ankle. Bởi vì tôi đã làm thương cái mắt cá chân của mình. I've injured my ankle. But my
future's definitely in surfing. But my future definitely in surfing, right? So I need to investigate what opportunities there are. Okay, so but she know that. She say my future's definitely in surfing, và bạn ấy chắc chắn là tương lai bạn ấy sẽ là sẽ chuyên về cái gì đây ạ? Cái việc là lướt ván, lướt sóng rồi đúng không? Well, I'm going to miss the next big competition as I've injured my ankle. But my future's definitely in surfing. So I need to investigate what opportunities there are. So I need to investigate. Tôi cần phải gì đây? Tôi cần phải đầu tư rồi phải tìm kiếm cái cơ hội đúng không ạ? What opportunities there are, right? Bạn phải tìm kiếm các cái cơ hội đúng không? Khác nhau đúng không? There's a course in surfing science you can do at the university here. Oh, there's a course in surfing science, đúng không? Khoa học về lướt ván đúng không ạ? There's a course in surfing science you can do at university here. But I'm not sure that's the right path for me at the moment. But I'm not sure that's the right path for me at the moment. Well, thank you, Abby. Okay, vậy chúng ta sẽ xem là câu 13 là gì nhá. What does Abby want to do next? Find out about surfing as a career. Tìm kiếm cái việc gì đây? Cái việc lướt ván như là một cái sự nghiệp đúng không ạ? Start surfing science at the university. Câu cuối bạn ấy nói là I'm not sure that's the right path for me at the moment. Tôi không nghĩ đó là cái con đường thực sự cho mình, vì không phải đáp án B đúng không ạ? Câu C là train for the next surfing competition. Đó là tập luyện cho cái cuộc thi sắp tới, nhưng mà cái cuộc thi sắp tới thì bạn ấy sẽ phải bỏ thôi, bởi vì bạn ấy đã bị thương mắt cá chân nên bạn sẽ không tham gia được cuộc thi tới đúng không ạ? Và đáp án A là chính xác, find out. Bạn ấy nhận ra rằng là gì đây? My future definitely in surfing. Cái tương lai của bạn ấy chắc chắn là về surfing rồi. Ok, bài ngày hôm nay khá dài đúng không? Rồi, cảm ơn các bạn đã theo dõi nhé. Các bạn nhớ nghe lại phần này. Và các bạn chú ý là khi chúng ta nghe, chúng ta sẽ biết chính tả luôn các bạn nhé. Các bạn hãy nhớ ôn tập lại và nhớ like, share, theo dõi các livestream của tôi nhé. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn. Goodbye. See you later.